Trên Safari, trên iOS, Apple đã khéo léo tích hợp một tính năng nhỏ nhưng vô cùng hữu ích bên trong ứng dụng Safari. Tính năng ẩn này giúp người dùng mở lại những tab họ đã vô tình đóng trước đó. Cách kích hoạt tính năng này rất đơn giản. Mỗi khi bạn muốn mở lại những tab bạn đã đóng gần đây, bạn chỉ cần nhấn và giữ ngón tay lên nút hình dấu cộng trên Safari, ngay lập tức, Safari sẽ mở trình đơn Recently Closed Tabs, tab đóng gần đây. Trên iPhone, trình đơn này sẽ chiếm trọn màn hình như dưới đây trên iPad, trình đơn Recently Closed Tabs, tab đóng gần đây, sẽ xuất hiện nhỏ gọn hơn ở phía trên góc phải và không che khuất màn hình như trên iPhone. Từ đây, bạn chỉ cần chọn tab bạn muốn mở lại và nó sẽ xuất hiện ngay trên tab mới. Lưu ý, danh sách này sẽ bị xóa mỗi khi bạn đóng hẳn ứng dụng Safari. Ca tiếu, theo iPad Insight,